Ở đây mình đã có một cái class app với state là một cái object có count bằng 0. Và mình có method render, nó return ra một cái UI gồm cái button là mình định nghĩa ở trên. Button có hai cái props là onClick và label. OnClick khi bấm vào thì nó sẽ set state tại là count cộng 1. Ở dưới button thì mình có một cái paragraph để mình hiển thị cái state.count hiện tại đang là bao nhiêu. Và trên đây mình định nghĩa cái component button. Thì nó chỉ đơn giản là một cái class component, không có state, không có gì hết. Mình render ra một cái button. Rồi mình sử dụng hai cái props onClick và label cho cái button này. Ở đây mình cũng để thêm console log ở trong hai cái method render của hai cái component này để mình theo dõi quá trình render của nó. Thì như các bạn thấy ở đây là nó hiện render app trước và render button sau. Và khi mình bấm increase thì không nó được update thành 1 và render app với button nó được in ra một lần nữa. Nếu bạn để ý thì ở đây có một cái điểm không hay là khi mình bấm increase thì cái button nó không có gì thay đổi hết. Chỉ có cái paragraph là nó cần phải update lại giá trị count tương ứng. Nhưng mà button nó vẫn bị re-render tại vì nó nằm bên trong app. Vậy thì mình phải làm sao? Thì mình có một cái method gọi là should component update. Mặc định là nó sẽ return true, tức là nó luôn luôn re-render lại. Còn nếu bạn cho false, nó sẽ không bao giờ re-render lại hết. Và cái method này nó nhận vào một cái tham số là next props. Bạn so sánh nếu như next props và this.props, tức là prop hiện tại, mà nó khác nhau thì mình mới re-render lại. Còn nếu nó giống nhau thì mình skip cái lần render đó. Và các bạn lưu ý là không phải lúc nào mình cũng so sánh tất cả những cái props khác nhau thì mình mới re-render nha. Cái này là hoàn toàn tùy thuộc vào logic của bạn. Và mình reload trang web và mình thử lại. Thì như các bạn thấy khi mình bấm increase thì nó chỉ re-render lại app chứ nó không re-render button. Rồi bây giờ mình sẽ đổi cái class component này thành functional component. Thì code nó cũng y chang vậy thôi, chỉ là mình sử dụng useState và khi bấm onClick thì nó sẽ set count lại là count cộng 1. Rồi mình chạy thử. Khi bạn bấm increase lần đầu thì nó vẫn chạy ok, không có gì hết. Nhưng khi bạn bấm lần thứ hai thì nó chỉ in render app rồi thôi chứ 1 nó không được update thành 2. Từ lần thứ 3 trở đi là bạn bấm nó không có gì xảy ra hết. Không update lại count cũng không render app luôn. Thì tại vì sao nó bị như vậy? Tại vì ở lần render đầu tiên, function app được gọi và nó chạy useState 0 đầu tiên và nó trả về một cái array có hai phần tử là count và setCount. Count lúc này đang là 0. Sau đó nó chạy console log render app và return a button. Và mình sẽ tạo một cái anonymous function bên trong có setCount count cộng 1, tức là 0 cộng 1. Và sau đó cái setCount count cộng 1 này mới được pass vào onClick của button ở trên. Khi mình bấm increase thì setCount 0 cộng 1 nó sẽ được gọi và state thay đổi nên React nó sẽ gọi lại cái function app của mình. Sau đó mình gọi useState nhưng mà nó sẽ không sử dụng số 0 ở đây. Thay vào đó nó sẽ pass vào số 1 và nó return ra một cái array có count bằng 1. Sau đó console log nó được in ra. Sau đó sẽ đến return button và onClick sẽ là setCount 1 cộng 1. Nhưng mà cái onClick mới này nó sẽ không được sử dụng. Tại vì khi button nó re-render lại thì should component update nó sẽ được gọi đầu tiên. Và nó check thấy là label vẫn như vậy, không có gì thay đổi hết. Nên nó sẽ return false và method render sẽ không được gọi. Vì vậy cái button này nó sẽ không được update lại cái onClick mới là setCount 1 cộng 1. Mà nó sẽ luôn giữ cái giá trị là cái reference tới cái onClick cũ là setCount 0 cộng 1. Ở trang web của mình mới refresh lại thì mình sẽ bấm increase lại từ đầu. Khi mình bấm increase lần thứ hai thì setCount 0 cộng 1 nó lại được gọi một lần nữa. Và app nó sẽ lại được re-render lại. useState nó lại được gọi và nó pass vào vẫn là con số 1. Và console log render app được in ra. Return button y như cũ. Và từ lần này trở đi dù bạn bấm bao nhiêu lần đi chăng nữa thì React nó cũng không làm gì hết. Tại vì bản chất bạn bấm increase thì nó vẫn gọi setCount 0 cộng 1 hoài thì đâu có gì thay đổi đâu mà React nó phải render lại. Vậy thì nói nãy giờ xong thì closure nó ở đâu? Khi bạn gọi function app lần đầu tiên thì sẽ có một execution context nó được tạo ra và nó add vào cái call stack trong JavaScript. Và trong cái execution context này mình mới tạo hai cái biến là count và setCount. Và sau đó mình return ra cái JSX. Thì về lý thuyết khi cái function của mình return thì cái execution context nó sẽ bị đẩy ra khỏi cái call stack. Tất cả những cái biến, những cái gì mà mình khai báo bên trong cái function này đều sẽ bị garbage collected hết, tức là bị hủy hết. Và count, setCount nó sẽ không thể được truy cập tới được nữa. Nhưng vì ở trong cái onClick này mình đang tạo một cái anonymous function và mình có truy cập đến count và setCount nên nó không thể bị hủy được. Tức là cái anonymous function này đang close cái giá trị của count tại thời điểm hiện tại tức là 0. Nếu mà không có closure thì khi bạn bấm increase thì JavaScript engine nó sẽ hỏi ủa count và setCount đâu ra? Hồi nãy return là coi như hủy hết rồi mà, làm đi có đâu nó mà gọi. Nhưng cũng chính vì cái closure này mà khi cái button của mình nó không re-render lại được thì nó sẽ luôn luôn giữ cái giá trị của cái onClick cũ và cái này nó gọi là stale value. Và mình sẽ fix cái bug này bằng cách là mình pass vào một cái function thay vì là một giá trị. Function này nó sẽ nhận một cái tham số là cái count của cái lần render trước và mình sẽ sử dụng cái previous count này cộng 1 thay vì là count cộng 1. Rồi mình test lại. Thì các bạn thấy là nó đã chạy đúng rồi.
Thì lý do cái cách này nó chạy đúng là tại vì cái anonymous function mình pass và onClick nó không còn close lại giá trị của count nữa, mà nó sử dụng previous count được pass vào từ React. Tức là nó ở ngoài cái scope của cái function app của mình rồi, nên sẽ không còn closure nữa. Vậy thì câu hỏi đặt ra là tại sao class component thì không bị, nhưng functional component thì lại bị. Thì bạn phải hiểu là JavaScript không phải là một ngôn ngữ lập trình hướng đối tượng, và cái class này thực ra nó chỉ là một cái cách viết cho dễ nhìn, dễ hiểu hơn của prototype. Và các bạn có thể mở source code của React ra các bạn xem để hiểu rõ hơn. Thì mình đang mở source code của React version 18. Các bạn thấy là ở đây mình có function component, không phải là class component mà là function. Nó nhận vào những cái parameter sau. Và nó set this.props, this.context, this.ref, this.updater vân vân. Không có this.state và cũng không có this.setState trong đây. Vậy thì nó ở đâu? Thì các bạn có thể thấy là component.prototype.setState nó được định nghĩa ở đây. Nó là một cái function, nó nhận vào một cái state. Và sau đó nó gọi this.updater.enqueueSetState. Và cái this.updater này nó được set ở đây. Và mình đã kiếm rồi, mình cũng không thấy component này nó được khởi tạo ở đâu hết trong cái file này. Và cũng không thấy nó pass vào updater ở đâu hết. Mà tạm thời mình không cần quan tâm. Nhưng mình chỉ hiểu là cái state của component nó được quản lý bởi React ở một cái chỗ nào đấy. Không phải là một cái biến bên trong cái function component. Và như mình đã nói hồi nãy thì closure nó chỉ được tạo khi nào bạn có một function bên trong một function. Và cái function con nó truy cập đến một cái biến được khai báo trong function cha.